Hi, chào tất cả và tất cả mọi người và chào các bạn. Hôm nay trời đã vào thu, giữa mùa thu rồi nên là mấy cái lá và lá cây nó đã đổi màu rồi nha mấy bạn. Nên mình quay cho mấy bạn coi nha, mình đi đường mình quay cho mấy bạn coi. Mình sẽ quay đi đường mình quay cho mấy bạn coi, lá nó đổi màu rất là đẹp nha, mà hai bên đường mùa này rất là đẹp. Mấy bạn thấy xa xa không? Thấy cái màu đỏ đó, lá đỏ, lá vàng, lá màu cam, lá cam, lá vàng, lá đỏ, lá xanh, nó trộn lẫn vào nhau rất là đẹp nha mấy bạn. Hai bên đường đổi màu rất là đẹp, rất là đẹp nha mấy bạn. Mình sẽ quay cho mấy bạn coi. Mình chỉ sợ là xe mình ồn, mấy bạn không thích nghe. Đây mình thấy xe nó ồn quá. Chỗ đoạn này thì lá xanh xanh xanh. Tới chỗ nữa màu đỏ. Nói chung ra là rất là đẹp mấy bạn. Chúng ba bữa nữa cái nó rụng hết lá, nó trơ trọi hết lá, cái nó cây nó trơ trọi, nó ngủ đông. Trời ơi mùa đông mình chưa sẵn sàng cho mùa đông gì hết trơn hết trời. Các bạn thấy không, đỏ lá, đỏ lá cam nhiều lắm. Ở Mỹ này có bốn mùa rõ rệt: xuân, hạ, thu, đông. Mùa đông thì cây cối nó chuỗi lá, mùa xuân thì nó đâm chồi nảy lọc, đâm chồi nảy lọc nó ra hoa. Mùa hè thì nó xanh tươi, mùa thu thì nó đổi màu lá cây cho nó rụng. Mát mẻ, còn mình thì thấy lạnh.
đoạn này là lá nó rụng hết rồi nè, cái loại cây chỗ này này nó rụng, lá nó rụng hết rồi, mấy bạn thấy nó sơ xác hết rồi, nó rụng hết rồi, nó sơ xác hết rồi, nó rụng hết xong rồi đó. Cây này hôm bữa trước mình đi qua chỗ này thì mình thấy nó rụng, nhưng mà mấy cái kia màu xanh nên mình không có quay, mình không có tiện mình quay luôn. Con phố chỗ đây nó đẹp lắm, có một chút thôi mà nó đẹp lắm. Nãy có cái xe cảnh sát nó vượt qua luôn, chắc là đi tới đây, đi tới đây thôi, mà xe cảnh sát có chuyện gì.
mấy bạn có thấy cái cảnh sát nó đang đậu được trước đó, mình đang đứng trước, mình phải chạy với cái len bên này rồi, cái len đèn vàng, cảnh sát nó bắt cái thằng nào đó. Thế nó tí coi mình mẹ nó. Ôi, chạy quê tụi mình chạy đúng được một cái tỉnh này coi mình thiệt tình. Video của mình thấy thích chứ hay thì không có đâu. thấy thích mùa thu, thấy mình quay cảnh mùa thu thì vui lòng cho mình xin đăng ký kênh và like, comment nha mấy bạn. Cho mình xin một đăng ký kênh và một cái like, một cái comment nha mấy bạn. Video mới là mấy bạn coi.